thì video lần này em xin giới thiệu cho anh chị và các bạn một cái dòng sản phẩm máy hàng mic mini sử dụng cho gia đình ha. Anh chị cần xài mini nhỏ gọn thì em này đáp ứng được nhu cầu ha. Đầu tiên mã sản phẩm của em nó là mic 200E anh chị ha. Thì phụ kiện kèm theo nè, như là rất là nhiều phụ kiện. Dòng này vừa hàng mic và vừa hàng que được nha anh chị nha. Đầu tiên thì hãng cũng tặng cho anh chị một cái cuộn dây hàng 1 kg ha, đến từ thương hiệu Rìlăng ha anh chị ha, hãng luôn. Rồi một cái kẹp mát dài 2 m nè anh chị ha, một kẹp mát dài 2 m. Tiếp theo đó là một kẹp hàng que dài 3 m nha, một kẹp hàng que dài 3 m nè. Và không thể thiếu một cái súng hàng mic dài 2 m được hãng đi kèm, anh chị cần về sử dụng thôi. Dòng này thì sử dụng nguồn điện 220 nha anh chị nha, sử dụng nguồn điện 220. Bên cạnh đó thì bộ cấp dây nó nằm trực tiếp ở trong máy luôn, tí nữa mình sẽ mở cho anh chị xem luôn. Rồi như anh chị thấy thì đây là bộ phận điều khiển ở trên phần máy đây ha anh chị ha. Đầu tiên thì đây là nút điều chỉnh ampere. Dòng này thì sở hữu hàng mic nó lên tới là 140 ampere. Hàng que thì nó sử dụng được là 120 ampere anh chị ha, sử dụng nguồn điện 220. Đây nút điều chỉnh đầy đủ cho anh chị đây. Rồi phía dưới đây nè, nó sẽ có ký hiệu để chúng ta gắn phụ kiện ha. Rồi tiếp tục theo đó là đây là bộ phận để mình gắn súng hàng mic, dây tín hiệu của súng hàng mic. Đây bộ phận này là dấu cộng, là bộ phận kẹp mát. Rồi anh chị muốn dùng hàng que thì anh chị phải đổi ngược lại, như là bộ phận kẹp mát là của dung hàng tích hàng mic thì anh chị phải đổi ngược lại, là bên này sẽ gắn là kẹp mát, kẹp hàng que, và bên này là gắn kẹp mát anh chị ha. Rồi bên trong đây anh chị thấy là cũng có tản nhiệt ở phía trước ha. Rồi bên hông phần máy đây, bên hông phần máy thì có logo thương hiệu Rìlăng chính hãng ha. Đó, hàng này thì rất là rẻ, giá thành rất là rẻ thôi. Rồi bên hông phần máy nè, bên sau phần máy nè có dây nguồn này rất là dài này, sử dụng nguồn điện 220 anh chị ha. Đó, có dây tè tiếp đất đàng hoàng ha. Rồi bộ phận tản nhiệt phía sau máy này đặc biệt có cái quạt tản nhiệt bên trong. Bên cạnh đó thì quạt tản nhiệt nó sẽ hoạt động dựa trên cái máy anh chị sử dụng trong một thời gian nó cần tản nhiệt thì quạt nó mới chạy nha anh chị nha. Còn anh chị nào mà đang xài sử dụng mà quạt nó không chạy thì anh chị nên lưu ý là máy cần tản nhiệt quạt mới chạy nha anh chị nha. Máy cần tản nhiệt rồi mới chạy. Đây sau là điện 220, mã QR của sản phẩm đây. Phía sau nó sẽ có chu kỳ làm việc của máy nè, những cái thông số cơ bản như mình đã nói rồi, là nó sử dụng hàng mic là 140A là tối đa, 120 ampere là tối đa cho dùng hàng que. Đây chu kỳ làm việc của nó là 60% anh chị ha, 60% cho hàng mic và hàng que luôn nha. Rồi tiếp tục đây sẽ có bộ cấp dây sẽ nằm bên này anh chị ha, bộ cấp dây sẽ nằm bên này. Đây bộ cấp dây thì mình sẽ mở nút lên ha. Rồi bộ cấp dây dòng này thì nó gắn được cuộn dây hàng 1 kg và cuộn dây hàng 5 kg thôi nha anh chị nha. Sử dụng được cái que hàng chỉ là 0.8 và 1 chấm cho anh chị sử dụng gia đình. Rồi nếu anh chị, đây là cái bộ phận để chúng ta nè tháo đây nè, thì sẽ gắn được cho cuộn dây 5 kg. Đây mình có sẵn một cuộn dây, mình gắn thử cho anh chị xem ha. Đây mình gắn một cuộn dây 5 kg vào. Đó, rất là nhỏ gọn anh chị ha, nằm trong phần máy luôn nên là dễ dàng anh chị cũng đi công trình vẫn được nha. Tầm này đi công trình, đi hàng, đi công trình là ok luôn nha anh chị nha. Đó, rồi chúng ta sẽ khóa lại thôi ha. Rồi khóa lại. Đây là cái bộ phận để chúng ta gắn cuộn 5 kg. Rồi anh chị muốn gắn cuộn 1 kg thì đây mình hướng dẫn luôn ha. Trọng lượng máy này khá là nhẹ thôi, có tay xách mình dễ dàng xách đi vận chuyển. Rồi anh chị muốn gắn cuộn 1 kg nè, tháo cái cốt này ra ha, tháo cái ốc này ra. Đó. Rồi bên trong nó sẽ có bộ phận này. Rồi thì bỏ cuộn dây 1 kg vào, rất là đơn giản ha anh chị ha. Tháo lắp rất là đơn giản luôn. Rồi bỏ vào, anh chiếc ốc lại thôi ha, chiếc ốc lại thôi. Đó. Đây là sử dụng cho cuộn 1 kg nè anh chị ha. Cuộn 5 kg thì mình đã gắn cho anh chị thấy rồi. Rồi đây là hướng dẫn cho anh chị lắp đặt và sử dụng này, đầy đủ ở trên này có phần lắp đặt luôn ha, rất là dễ dàng thao tác sử dụng. Rồi giá thành rất là rẻ, thương hiệu Rìlăng, giá chưa tới 4 triệu nha anh chị nha.
3 triệu mấy thôi. Nếu anh chị nào cần giá thì theo thời giá, nên anh chị cần quan tâm tới giá thì hãy liên hệ với mình cái số điện thoại hotline dưới phần video ha. Rồi, cảm ơn anh chị đã xem video. Anh chị cần quan tâm muốn biết thêm về cái sản phẩm này, model của nó là MIT 200E đến từ thương hiệu Rì Lăng với chế độ bảo hành lên tới 24 tháng nha anh chị nha. Rồi, cảm ơn anh chị đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại anh chị ở những video lần sau.